Chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn nhảy bài In Love Again. Bài nhảy gồm 16 bước, chia làm 2 tổ hợp, nhảy theo 4 hướng, được thực hiện như sau. Làm cùng chiều, tổ hợp 1, 1, 2 và 3, 4 và 5, 6 và 7, 8 và tổ 2, 1, 2 và 3, 4, 5, 6 và 7 và 8 và 1. Hết bài. Làm ngược chiều. Tổ 1. 1, 2 và 3, 4 và 5, 6 và 7, 8 và tổ 2, 1, 2 và 3, 4, 5, 6 và 7 và 8 và 1. Hết bài. Trong bài nhảy, sau phần giao nhạc, chúng ta chỉ thực hiện 12 bước, sau đó chúng ta lại đi từ đầu, được thực hiện như sau. 1, 2 và 3, 4 và 5, 6 và 7, 8 và 1, 2 và 3, 4 và 1. Hết bài. Chúc các bạn thành công.